cu. Để coi máy đây, cái này chắc 30 nữa quá, 3001 quá. Rất ăn lời nè. Mấy thứ này thì khỏi nói nha các bạn, ai cũng mê, ai cũng khen. Bền mà chắc nữa. Này hàng 4 máy không à. Nó có 1 không? Ghê cái hơi không? Không 1. Không biết có đấu không là chạy đầu riêng không biết. Rồi ao nét. Cái dòng này hầu như là ai xài qua cũng khen các bạn, chưa nghe chê. Khen cái này cái là độ bền với nó, với cái độ mạnh của nó mang này thì nó 4 máy. Chạy kéo móc đồ, kéo lúa đồ cũng ngon lắm. Ghê. Anh Sớ cũng khí thế lắm nha. Thùng đồ nghề ha. Thùng đồ nghề cái đó kia là cái gì quên mẹ mất tiêu rồi, cái ấy của cái thùng cuốn, mấy cái đồ quắn á, mấy chục quắn á. Mấy con này ít thấy dòng 2 cầu và nó có dòng 2 cầu nữa mà mình gặp được có một con một ở dưới thấp 10 mà con đó không thấy chạy cho nên không có quay được. Gặp đa số toàn là 1 cầu không à. Cái cabo này nhìn vô đặt chân của nó là biết ngay là thế nào cũng là 3001 còn mấy 2601. Bánh này chắc bánh 24, mâm 24 á. Ô này cũng dài ha. Ôi ơi cái hơi anh chạy rồi sướng không. Thùng này thùng ta luôn, thùng Nhật á. Đầu là đầu ghen đó vậy. Thôi ơi sướng không. Thứ gì chịu nổi thứ này à. Ghê cái hơi. Chạy đã thiệt chứ. Ta mặt nạ đặt chân, cabo đặt chân, 2 cái hốc mắt. Thùng đùa gom. Oh.
Thấy mê. Trời ơi, bốc. Nhóng là bốc đầu. Gớt dây à. Ôi, gom mình rớt hết trơn trời. Má nó phóng rớt dữ hết trơn. Chạy được có nửa hàng. Ác thiệt. Nhân rồi à. Dưới kia đang cắt, còn đang cắt. Nắng này sáng cắt chơi quán luôn à. Nắng khét da luôn. Nhóng là bốc đầu, nhóng là bốc đầu đã. Móc rơm rồi, đường móc rơm rồi. Ngay chỗ này, ngay chỗ lúa sạch. Không có rơm luôn. Lên trên giác trồng bè ở trên nè. Cái gì nữa. Rớt dây nè. Sao không? Qua bên đây vớt được bên này luôn. Siboga bị sức sên rồi.